Kính chào quý vị. Chào mừng quý vị đến với trang của Du học Hoàng Kim Phát. Ở đây chúng tôi chia sẻ các kinh nghiệm tích lũy được về du học, du lịch và định cư nước ngoài. Quý vị có thể ghé thăm trang web của Du học Hoàng Kim Phát ở địa chỉ hkpsedu.com để xem các bài viết cụ thể hoặc liên hệ với chúng tôi qua số điện thoại +84 0906 270608 để được cố vấn về hồ sơ thị thực của mình. 7 cách ở lại Mỹ sau du học, làm việc và định cư. Trong chủ đề này, tôi chia sẻ 7 cách ở lại Mỹ sau du học, về các loại thị thực làm việc cho du học sinh đã tốt nghiệp cao đẳng, đại học và sau đại học tại Hoa Kỳ. Chúng ta biết rằng so với nhiều quốc gia khác trên thế giới, Hoa Kỳ có thị trường việc làm mạnh mẽ nhất cho sinh viên quốc tế. Nếu bạn nghe ai đó nói rằng Mỹ không có đủ việc làm, thì đó chưa phải là sự thật đâu. Hoa Kỳ là nền kinh tế lớn nhất thế giới và nhờ vậy, số lượng việc làm rất dồi dào. Hàng năm có khoảng 140.000 visa làm việc được cấp ra bởi chính phủ Hoa Kỳ, theo US Department of State. Nếu bạn sắp cầm tấm bằng tốt nghiệp, muốn xin ở lại làm việc, bạn có thể chọn các cách tôi nêu ra sau đây để ở lại làm việc lâu dài tại Mỹ. 1. Chương trình OPT, đào tạo thực tế tùy chọn. Đầu tiên, hãy hoàn thành chương trình học của bạn với điểm số tốt. Sau tốt nghiệp, du học sinh với thị thực F1 có thể nộp đơn xin OPT, đào tạo thực tế tùy chọn. Về cơ bản, đây là loại giấy phép lao động tạm thời, cho phép bạn làm việc trong lĩnh vực học tập của mình trong tối đa 12 tháng với các ngành về kinh tế và xã hội. Sinh viên học trong các lĩnh vực STEM, khối ngành khoa học, công nghệ, kỹ thuật và toán học sẽ có đủ điều kiện gia hạn thêm 24 tháng. Tổng cộng là 36 tháng được phép làm việc tại Mỹ. Sau khi visa OPT của bạn được cấp, bạn phải tìm việc làm. Hãy nhớ rằng việc làm của bạn phải liên quan đến chuyên ngành học trong thị thực F1 của bạn. 2. Thị thực H1B. H1B là thị thực không định cư cấp cho sinh viên du học tốt nghiệp có quyền làm việc tạm thời trong các ngành nghề có kỹ năng cao. Người nộp đơn xin H1B phải có kiến thức chuyên môn và bằng cử nhân trở lên hoặc tương đương. Trong thời gian làm việc với visa OPT, bạn cần yêu cầu người sử dụng lao động nộp đơn xin H1B, đảm bảo rằng người sử dụng lao động của bạn đã được xác minh điện tử E-Verify. Nếu không, bạn sẽ không đủ điều kiện để nhận H1B. Quy trình nộp đơn sẽ bao gồm thư mời làm việc từ một người sử dụng lao động tại Hoa Kỳ có thể tài trợ cho thị thực. Thông thường, sinh viên tốt nghiệp các khối STEM, các ngành như khoa học, kỹ thuật và công nghệ thông tin sẽ có nhu cầu tuyển dụng cao hơn. Do đó, nếu bạn muốn làm việc tại Hoa Kỳ trong một khoảng thời gian dài hơn sau khi lấy bằng đại học hoặc thạc sĩ, hãy học các khối ngành thuộc STEM. Visa H1B sẽ được chọn bằng cách quay số. Nếu may mắn, bạn sẽ được chọn vào năm đầu tiên. Nếu không, bạn sẽ có thêm 2 cơ hội nữa. Rất ít người không gặp may đến lần thứ 3. Bây giờ, khi bạn đã có visa H1B, bạn sẽ được ở lại Mỹ làm việc trong 6 năm. 3. Tiếp tục theo học tại Mỹ. Nhiều sinh viên chọn tiếp tục việc du học bằng cách đăng ký vào các chương trình sau đại học. Điều này có thể kéo dài thời gian lưu trú tại Hoa Kỳ của họ bằng thị thực F1. 4. Thay đổi tình trạng cư trú. Du học sinh có thể xem xét thay đổi tình trạng thị thực của mình sang một loại khác, chẳng hạn như thị thực theo diện bảo lãnh định cư gia đình nếu họ có người thân là công dân Hoa Kỳ hoặc thường trú nhân. 5. Các lựa chọn khởi nghiệp kinh doanh. Một số sinh viên quốc tế có thể tự mình khởi nghiệp kinh doanh tại Mỹ và nộp đơn xin thị thực dành cho doanh nhân, chẳng hạn như thị thực nhà đầu tư E2 nếu họ đáp ứng các yêu cầu về đầu tư. 6. Visa chuyển nhượng nội bộ L1. L1 là dạng thị thực không định cư
Visa này dành cho những sinh viên tốt nghiệp có việc làm bên ngoài Hoa Kỳ và được chuyển đến Hoa Kỳ làm việc. Visa này cũng cho phép một công ty nước ngoài chuyển một giám đốc điều hành hoặc một quản lý đến Mỹ để thành lập một văn phòng tại đất nước này. Như vậy, các loại thị thực từ điểm 1 đến điểm 6 đều là loại visa chỉ cho phép bạn ở lại Hoa Kỳ với tư cách tạm thời. Bạn sẽ không được phép ở lại vĩnh viễn. Nếu bạn muốn ở lại Hoa Kỳ vĩnh viễn, bạn cần phải có thẻ xanh. 7. Thẻ xanh dựa trên việc làm. Người sở hữu thẻ xanh hoặc thường trú nhân hợp pháp được phép làm việc và sinh sống tại Mỹ vĩnh viễn. Để có được thẻ xanh, bạn phải hội đủ các điều kiện. Một số du học sinh có thể xin thẻ xanh thông qua việc làm nếu chủ lao động của họ sẵn sàng bảo lãnh cho họ ở lại làm việc. Quá trình này thường trải qua các bước bao gồm chứng nhận lao động, Labor Certification và nộp đơn I-140. Khi bạn có visa H-1B, bạn có quyền làm việc trong 6 năm. Trong khung thời gian đó, bạn phải nộp đơn xin thẻ xanh. Sau khi I-140 của bạn được chấp thuận, bạn có thể gia hạn thị thực H-1B của mình dài hơn 6 năm. Ngoài ra, người phối ngẫu phụ thuộc của bạn, Dependent Spouse, sẽ nhận được thẻ EAD và có thể làm việc tại Hoa Kỳ. Sau đó, bạn đợi để nộp I-48 năm và tiếp tục chờ trong vài năm. Cuối cùng, bạn sẽ nhận được thẻ xanh. Khi bạn có thẻ xanh, bạn có thể nộp đơn xin nhập tịch sau vài năm. Lúc này thì tùy thuộc vào chính bạn. Có nhiều loại chương trình khác nhau mà bạn có thể nộp đơn xin thẻ xanh. Cụ thể là EB1. Visa EB1 là loại thẻ xanh cho phép những người không phải là công dân Hoa Kỳ được sinh sống và làm việc vĩnh viễn tại Hoa Kỳ. Visa này được thiết kế dành cho những người có năng lực đặc biệt trong lĩnh vực của họ, chẳng hạn như nhà khoa học, nghệ sĩ, lãnh đạo doanh nghiệp, vận động viên hoặc các nhà giáo dục. EB2 PERM. Nếu bạn có bằng thạc sĩ hoặc thấp hơn, rất có thể bạn chỉ đủ điều kiện xin visa EB2 PERM. Đây là loại visa dựa trên việc làm, cho phép những người không phải là công dân Hoa Kỳ có bằng cấp cao như thạc sĩ ở Hoa Kỳ trở lên, hoặc bằng cử nhân cộng với 5 năm kinh nghiệm làm việc sau đại học trong lĩnh vực này trở thành thường trú nhân của Hoa Kỳ. EB3, visa dựa trên việc làm ưu tiên thứ 3 EB3 dành cho những người lao động có tay nghề với ít nhất 2 năm đào tạo. Những người lao động chuyên nghiệp có ít nhất bằng cử nhân hoặc một người lao động có tay nghề. Là một sinh viên F1 trong OPT, lựa chọn bằng cử nhân là con đường khả thi nhất. Để đảm bảo thị thực EB3, bạn phải có lời mời làm việc toàn thời gian ở một vị trí mà không có nhân viên Hoa Kỳ nào có thể đáp ứng. Mỗi lựa chọn đều có các yêu cầu, mốc thời gian và quy trình nộp đơn cụ thể. Vì vậy, sinh viên cần tham khảo ý kiến của luật sư di trú hoặc văn phòng sinh viên quốc tế của trường để được hướng dẫn phù hợp với hoàn cảnh của mình. Nếu thấy nội dung này là hữu ích, kính mong quý vị chia sẻ thêm cho bạn bè và người thân của mình để lan tỏa thêm thông tin. Du học Hoàng Kim Phát xin cảm ơn quý vị đã dành thời gian lắng nghe chủ đề này. Chúc quý vị sức khỏe và hẹn gặp lại trong các chủ đề lần sau.